Tướng quân, cứu tôi. Ông sẽ không chết đâu. Chàng trai trẻ này họ là người nổi tiếng từ Từ Bình vượt qua trước trận quan độ, rồi bỏ vào tài khoản của Tào Tháo, nhưng không muốn vì thân phận thấp kém, ngay cả mặt Tào Tháo cũng không thấy. Đến tài khoản của Hạ Hầu Đôn cũng không ít chịu khí. Lần này Bao Ăng Vô muốn lên kế hoạch cho Hạ Hầu Đôn lấy danh tiếng trong quân Ba Đức để được Tào Tháo trọng dụng, sớm kết thúc cuộc chiến tranh cuối thời Đông Hán này. Nhưng Hạ Hầu Đôn không những không nghe giữ khí lại. Ha ha, kế hoạch thông minh của Khổng Minh. Chỉ một cuộc chiến này thôi, tinh thần của Tào quân đã được thực hiện, sẽ không tấn công chúng ta nữa trong một thời gian nữa. Cuộc tấn công chính. Tuy rằng sau cuộc chiến này Tâm cũng có thể bảo đảm một thời gian nhưng quân Tào sẽ may mắn. Cả quân lại đến, nơi này lâu dài sẽ mất. Còn xin chúa công sớm quyết định, báo cáo tù binh của quân ta. Mang theo đi. Chờ ai? Chúa công, bạn đồng hương của Hạ Hầu Lan Thị Vân. Xin chúa công miễn cho nó chết. Là bạn của Tử Long, còn không mau cởi trói ra. Nếu tướng quân muốn đi, nếu muốn ở lại, không nhất thiết phải đối xử lịch sự. Chúa công cuối cùng sẽ vận chuyển chó ngựa. Nhanh lên, mời lãnh chúa. Hạ Hầu Lan có rất nhiều nghiên cứu về luật hành. Vậy thì công lý bình quân đầu người đáng giá. Tử Long khởi dẫn hắn đi nghỉ ngơi trước. Thưa ông là người bán tôm. Chữ Tử Bình đây là ai bắt được hồi tộc công? Người này bị cầm tù trong quân đội. Cầu xe bị binh lính phát hiện mang về. Tù nhân trong quân đội cũng là tù binh. Nếu có thể, Hạ Hầu Dun sẽ không để ý. Ha ha ha. Nếu không phải Hạ Hầu Phi Phu không nghe lời ta, hôm nay người nhận cha phải là dưới chân. Ngươi lại nói ta bị phụ thân như thế nào? Có biết tại sao tôi vào tù không? Ta vì Hạ Hầu Đôn cấm môn cẩn thận lại địch phục kích. Hắn nói tôi lừa dối mọi người, làm phiền quân đội, đẩy tôi vào giỏ hàng, chuẩn bị xử lý sau chiến tranh. Ha ha, thưa ông, trong quân đội, tôi nghĩ ông biết mọi thứ về trận chiến. Bây giờ nói xuông chỉ muốn làm tôi sợ phải không? Vậy tiếp theo Tào quân không đến thì đã đến rồi. Quý ông này sợ rằng sẽ phải đặt một thành phố trống, đốt cháy khu vực mới phải không? Khổng Minh đại cát đừng bơi, tôi sẽ giết cái tai họa này, vĩnh viễn. Lào Tam, anh có thể bình tĩnh lại không? Lao động phải giảm. Đại ca Ba Đệ còn không nhận. Anh ơi, anh đang làm gì vậy? Việc quốc gia như vậy, giết thì đáng tiếc. Nhưng cái này, Tam Đệ còn không nhanh cởi trói bồi thường cho tiên sinh. Cởi trói ra, còn tặng quà nữa. Thưa ông, tôi có nhiều tội lỗi, xin ngài thứ lỗi. Không sao bị ông không biết chọn. Lúc trước có nhiều thất lễ, mong ngài thứ lỗi. Làm cho bạn không được như vậy, vẫn không dám làm chuyện này. Chỉ có lợi. Làm cho bạn xin vui lòng gấp đôi. Mặc dù thiệp binh sẽ ít, nhưng lại giúp đỡ trái tim của nhà Hán. Xin ngài giúp tôi. Thì ra đang đợi tôi ở đây. Thưa ngài, nhưng không bị Tào Tặc trọng dung dưới tay một tên khốn. Thật đáng tiếc. Nếu ngài giúp tôi sẽ đối xử với nhau như một quốc gia. Người bình thường không đủ để tìm người, sẵn sàng làm hết sức mình vì chúa. Chết công rồi. Được rồi, tôi có Khổng Minh Tử, sao phải lo chuyện lớn không thành. Tử Bình, theo những gì bạn thấy, chúng ta nên làm gì tiếp theo? Đây hẳn là Lưu Bị và Gia Cát Lượng, một thử thách đối với tôi. Họ đã thừa nhận chiến lược của mình, bây giờ muốn biết tầm nhìn chiến lược của mình như thế nào. Người đó tiện bàn 1-2. Bê Sơn Công nghe Tào Tháo đại thế đã thành tâm nhãn. Gần Hứa Xương là hoàng đế của rồng bị mắc không làm gì cả. Sau khi bỏ hoang thì nên đi đâu? Nino thất bại, thành phố bị lộ ra ngoài. Sử quân cho rằng Lưu Cảnh Sinh có trái tim chống Tào. Lưu Cảnh Sinh không có công Tào ý, nhưng phải có tâm chống Tào. Con trai Lưu Từ thế nào? Con trai này không có tham vọng, nhút nhát, trái tim trống rỗng. Theo tôi, Lưu Cảnh Sinh già yếu, chỉ còn khoảng 1 năm 10 ngày. Từ Bình còn có thuật bói toán, không thể nào. Ở dưới lại có chút thuật lấy hương nhân. Nhưng Lưu Từ kế vị có ảnh hưởng gì đến chúng ta? Có chủ công nhưng có dư đồ tử. Binh, xin vui lòng nói, xin vui lòng xem. Thân dã thất thủ, thành trì gần nhất là Phạm Thành. Tương Phản hai thành nhìn qua sông, nếu có trái tim kháng Tào, vậy Tương Dương có thể có vốn vận chuyển đường thủy và đường bộ, hỗ trợ Fan City phòng thủ. Thành phố có thể bảo vệ, nhưng nếu Tương Dương không sống cùng nhau, thành một thành phố cô đơn, tuyệt đối không thể ngăn cản đại quân của Tào Tháo. Nếu như Lưu Từ bỏ cỏ, Phạm Thành kẻ thù của cha mẹ, Khổng Minh nghĩ sao? Tử Bình nói không khuất phục, nếu Lưu Cảnh chết, Phạm Thành không thể giữ được. Vậy thì đâu là chỗ ở của Lưu Bị tôi? Xin lỗi, Khổng Minh lại muốn sao chép kế hoạch của bạn. Cuộc tấn công chính có thể dẫn quân từ lục địa vào cánh giữ lại phái một đội quân lệch từ thủy lục tiến thủ Giang Lăng. Thì ra là vậy. Yên Linh Giang Lăng thành sừng, có thể giữ xa nhau bằng đường thủy. Thật sự có thể nhận được đánh giá này. Đâu, tôi chỉ tính số mạng của Lưu Cảnh thôi. Đây mới là chuẩn bị trước. Tài năng của Khổng Minh tốt hơn tôi rất nhiều. Ha ha ha, hai vị quân sư đều là người Trung Long Phượng, đừng tâng bốc nhau nữa. Tử Bình có nghệ thuật hướng về người, bạn có thể chụp ảnh cho tôi được không? Chúa công có tài năng thiên nhân, chỉ cần một nơi long đằng là có thể hóa long đằng đạt. Ồ, đây rồi. Nơi này ở Kinh Châu. Ha ha, cái nào tôi nhìn thấy nơi này ngay trong mắt trái tim.
Khi Khổng Minh Tử nhận hết, đó là ngày Lưu bị vẽ rồng của tôi. Tử Bình Nhân, kế hoạch bạn nói trước đó hẳn là vẫn còn chút dè dặt. Quả nhiên không thể giấu được Khổng Minh. Tôi biết anh đang lo lắng điều gì. Tôi lo lắng về điều gì? Hồ báo cờ đúng là điểm này phải phòng thủ. Đến lúc đó, em rằng chỉ có thể xuống sông. Đến Giang Hạ Liên Tôn chống Tào rồi. Đúng vậy, chỉ dựa vào lực lượng hiện tại của cuộc tấn công chính không thể thượng nguồn không thể chống cao độc lập. Nội vụ tôi không được, không chắc sau này thật sự muốn thành mưu đồ cùng quân đội chinh chiến. Bây giờ cố gắng giữ chân tài năng cho Thục Hán tương lai càng nhiều càng tốt. Chủ nhân có người xin gặp. Ai? Giết người giết quân sư. Hắn làm gì ở đây? Biến mất. Nói tôi không khỏe. Là giết quân sư, anh không thể vào được. Giết quân sư, tướng quân Trương không thoải mái ở đâu? Để tôi xem nào. Cậu làm gì ở đây? Tướng quân biết đây là rượu gì? Không phải là đu con sao? Đặt gì trước? Rượu này ngon quá. Bạn không phải là chân thành giải trí cho tôi sao? Tao không sợ mày đâu. Rượu ngon thật. Dùng 2 vò rượu ngon này bồi thường cho tướng quân Trương. Tướng quân có chấp nhận không? Cậu nói gì? Tôi nói dùng 2 vò rượu này để bồi thường cho tướng quân Trương. Xin tướng quân chấp nhận. Đây là ta để cho Trương tướng quân công khai chém mặt mũi. Bồi thường cho tướng quân là theo lỗi của lão Trương, không thể trách bạn. Không cần bạn bồi thường. Lạ thật. Vì không thể trách tôi, tại sao tướng quân lại nổi giận với tôi? Không thấy tôi. Các bạn đọc sách có phiền không? Muốn mắng tôi thì trực tiếp đi. Cố lên, tướng quân hiểu lầm rồi. Nếu không cần bồi thường, rượu này cũng mở rồi. Nếu không uống cùng nhau, cô muốn uống với tôi không được sao? Bạn có thể uống được không thành vấn đề. Hơi thở thật to. Trương tướng quân đúng là vạn định. Tự đổi cho tôi một cái là được. Từ nay về sau ta lão Trường sẽ coi ngươi là người của mình. Có việc gì bạn cứ nói đi. Được rồi, chúa ơi, chuyện này mới bắt đầu thôi. Ngày sau trong quân cũng không thể thiếu việc dễ dàng. Tử Bình yên tâm, tôi biết anh thông minh. Người đẹp mắt hơn Gia Cát Khổng Minh kia nhiều. Bạn không biết khi anh ấy lần đầu tiên đến, cái bụng đó không ai nhìn thấy. Khổng Minh có tài năng lớn, tâm khí cao cũng là bình thường. Dễ dàng không thể nói nhảm. Tôi không nói nhảm. Lúc trước là quân chúng thiếu người có năng lực mưu đồ. Và anh ấy thực sự tốt, cho nên mọi người đều phải cho hắn mặt mũi. Bây giờ Tử Bì đến chịu an tạp, bạn không tệ hơn anh ta. Vị trí của anh ấy không còn độc đáo nữa. Đấu Chín với Trương Phi cuối cùng kết thúc bằng thất bại của Trương Phi. Người Tông trở về phủ, lại biết Gia Cát Lượng đến nhà tìm anh ta. Lúc này đã đến Gia Cát phủ. Để tôi giới thiệu, đây là người Tô Nghiệp Tử Bình. Tử Bình đây. Vừa mới sinh ra, anh vẫn chưa gặp anh ta. Là tử thụ Từ Nguyên Trực. Từ Nguyên Tử Bình huynh nhận ra ta. Cậu đã từng nghe về cậu, cho nên có chút ngạc nhiên. Tất cả đều là những chuyện nhỏ nhặt không đáng nói. Địa chỉ ban đầu của mẹ bạn. Không thì tôi là mẹ của bạn thế nào? Mẹ tôi đang nghỉ ngơi ở nhà. Cảm ơn Tử Bình đã quan tâm. Nhà của Sinano. Chính xác, sao thế? Không sao, được rồi. Ha ha, Tử Bình huynh thật là người cổ xưa, ruột ấm áp. Tôi cũng mới phát hiện ra Tử Bình còn có mặt này. Vậy người bên cạnh bạn chắc hẳn là phu nhân rồi. Ô, bị ngươi làm gián đoạn suýt chút nữa quên mất phu nhân ta Hoàng Nguyệt Anh. Nghe nói phu nhân thông thạo vụn gỗ, sau này có thể có một số thứ cần vợ giúp thiết kế. Thưa ông, nếu có nhu cầu, Nguyệt Anh phải cố gắng hết sức để chờ đợi. Không biết là gì, có bản vẽ. Phu nhân, sau này tôi nghĩ ra cách trưởng thành rồi mới nói cho phu nhân biết. Vâng, Khổng Minh, tôi chỉ muốn nhờ phu nhân thiết kế thôi. Không sao đâu, nhưng vợ tôi rất giỏi. Cậu cũng có thể tính được. Ha ha, công việc ban đầu vừa trở về từ Tương Dương. Ý nghĩa của Lưu Biểu rất rõ ràng. Nếu Tân gia không giữ được thì rút lui về Phan Trang. Tương Dương nhất định sẽ cố gắng hết sức để giúp đỡ. Xem ra Lưu Biểu vẫn đang bảo vệ chúng ta, muốn lấy chúng ta làm tổ tiên. Quân mới của Tào Tháo chạy sớm là không thể nào. Chính xác. Còn có một người là Lưu Cảnh Sinh sức khỏe không tốt, bệnh trên giường. Nhưng tin tức này chủ công có biết không? Đương nhiên ngay khi vị trí ban đầu đến sẽ gặp chủ công trước. Ý kiến của chủ công là gì? Sau đó, Lưu Bị theo đề nghị của tập trung vào chính trị, tích trữ vũ khí càng nhiều càng tốt, chờ đợi mới thay đổi, giúp đỡ quân sĩ đi đến người hầu để thông báo cho quân sĩ thiếu kiên nhẫn. 1 năm rồi, Tào Tháo cũng nên đến. Tử Bình, hôm trước có cơ hội làm báo cho Tào Tháo bình định rồi. Sau 2 tuần, quân đội đang được sửa chữa. Chúa công, đây không phải là điều chúng ta mong đợi sao? Nhưng vừa rồi, Tương Dương gửi người đến nói Lưu Cảnh Sinh bị bệnh nặng. Đi theo tôi, không lo lắng và lừa đảo, cho nên mời cả 3 vị quân sư đến thương lượng. Từ đánh giá này, số mạng của Lưu Cảnh đã hết. Chắc là phải giao cô đơn rồi. Lưu Cảnh Sinh nếu chết, tin tức được đưa ra, xung đột nội bộ ở Kinh Châu, Tào Tháo sẽ không bỏ lỡ cơ hội này. Tân gia nhất định là muốn bỏ rơi ta đi. Bắt đầu sắp xếp đốt cam thảo, chuẩn bị một món quà cho Tào quân trước. Vậy Tương Dương nên đi hay không đi? Sau khi đi, chúa công sẽ vào Kinh Châu. Cũng thiếu một cái tên như vậy. Từ Bình không biết. Trước kia tộc Thái Thị có tâm giết ta. Lần này đi Tương Dương em rằng cũng có lừa đảo. Thật sự không được.
Vậy thì để cho Tử Long tướng quân dẫn quân đi theo đi. Tôi cũng đi với chúa công một chuyến. Không được. Làm sao có thể dò gì, ta cùng Tử Long đi liền chém người. Cảm ơn chúa công, nhưng con người phải theo chúa công xây dựng Thiên Thu công nghiệp, đâu có thể tránh nguy hiểm ở khắp mọi nơi. Từ Phiên đến Tương Dương có ý hữu ích. Xin chúa đừng lo lắng, chúa công này thì y Tử Bình đi. Nhưng được rồi, nhưng Tử Bình phải đi theo Tử Long. Không bao giờ rời đi. Mượn chúa công mấy ngày sau, Lưu Bị cùng với Tôm, Triệu Vân cùng nhau vào thành Tương Dương. Quân đội đóng quân cách thành phố không xa. Huyền Đức đến rồi. Cảnh Sinh huynh bị đến rồi. Tử Long đang ở bên ngoài, nhất định phải hỗ trợ an ninh quân sự. Tử Long có nhận ra những người này không? Vân mấy năm trước cùng chúa công kiếp sau gặp qua một ít, giới thiệu cho tôi những người bạn biết. Vậy phu nhân lại chuyện này mới là cùng Lưu Từ. Lâm Vân gần đây đang tập trung phát hiện tài năng. Trương Doãn lại đang nhìn về phía chúng ta là Khải Việt. Bên kia tự mình đứng là Lưu Biểu đại tướng Văn Bân. Vân quen biết những người này. Mê mông, Tử Long ở đây, chúa công, tôi đi đây. Đi thì đến, quân sư phụ, để tôi canh gác quân sư. Tử Long yên tâm, tôi không đi xa, hơn nữa Lưu Biểu chưa chết, làm cho bọn họ bây giờ cũng không dám động thủ. Quân sư không cần nói nhiều. Người đến là Lợi Dương, ông vô danh làm tôi nghe thấy một chút. Không biết ngài đón tôi đến đây có việc gì vậy? Kinh Châu sắp sửa nghị chủ, không biết cậu định làm gì? Ngụy Diên cúi đầu không nói. Thực ra anh ta đã có đầu Lưu Bị rồi, nhưng lại sợ bị chủ nghi ngờ. Vì vậy, loại bỏ sự bất an. Lưu Cảnh sinh tử, con trai không thể giữ, nhất định phải đầu hàng Tào. Nhưng Tào tập bạo lực vô đạo, coi như kẻ trộm. Lệnh chúa Lưu Hoàng thúc của ta muốn phục uy của nhà là thiên hạ chính chủ tướng quân có thể có một đầu chi thực. Không nói dối, từ lâu đã có ý của tùy Lưu Hoàng thúc, chỉ than thở không ai hướng dẫn. Dễ thôi, tôi muốn giới thiệu cho nhà máy Văn, chưa biết tên ông. Tôm dưới, bình chữ. Tôm không có danh tiếng dưới tài khoản của Lưu Bị, nếu có thể cùng Lưu Bị đến một dịp quan trọng như vậy, chắc là địa vị cũng không thấp, làm Yun gặp người hẳn là không có vấn đề gì. Vậy thì có ông Lao giới thiệu. Đã như vậy thì xin tướng quân nhanh chóng tìm cơ hội dẫn bộ khúc đến Fan City chờ đợi. Tiên sinh nói có một kế có thể giúp chúa công trực tiếp lấy Tương Dương. Tôi nói nghe đây. Bộ phận dọc theo lấy ở thành phố Tương Dương làm ứng phó. Chờ quân chủ đến, tài xế mở cửa thành là có thể dễ dàng lấy được Tương Dương. Công chúa nhân nghĩa chắc là không phải trước khi Tào Tháo chiếm đóng, chiếm đất của Lưu gia, mượn thời gian gửi chỉ làm tăng thương vong. Không muốn chúa công nhân nghĩa đến đây, không uổng công theo sau, làm theo lời ông chủ nói. Rất tốt, phía dưới đi về trước, nếu không mày sống khổng ẩn. Xin tướng quân đợi một lát nữa mới đi. Chúa công vẫn chưa ra. Vẫn chưa ra, thưa ông, tôi không biết tên ông. Sớm nghe dị độ đại danh Hạ Tôn Nhân, giới chữ bình thường không biết gì. Không biết quê hương tổ tiên của bạn ở đâu. Có gia đình. Nhà tổ tiên Hạ, một thường dân. Không có chuyện gia đình nổi bật, thưa ông, không có gì ngạc nhiên. Quân nhân, người này tàn nhẫn quá. Không có bên cạnh, đừng sinh ra bên ngoài lễ hội. Văn tướng quân Lưu Kinh Châu sau khi chết nên tảng Kinh Châu sắp bị phá hủy trong tay Thái thị. Vô nghĩa, là muốn thử kiếm phong của ta. Ta lại hỏi ngươi Lưu Kinh Chu Nhược chết, ai sẽ kế thừa Kinh Châu? Cho dù đó là công tử hay công tử Từ, Văn Mỗ đều sẽ thể chết trung thành. Tướng quân Trung Nghĩa hạ khâm phục, nhưng nhìn dưới đây, người kế vị nhất định là công tử Lưu Từ. Thì sao? Lưu Từ kế vị, tướng quân trong lòng so với Lưu của Thái Mao Khải Việt có thể có trọng lượng. Cô muốn nói gì? Tướng quân trung thành với Lưu Cảnh Sinh, vẫn trung thành với người chiếm đóng Tương Dương. Cảnh Sinh công có ân với ai đó, một cái tự nhiên là trung thành với Lưu thị một môn tốt. Tôi hỏi lại anh, nếu Thái Mậu vượt qua nhánh sông, công tử Lưu từ tiến huyện Kinh Châu bỏ Tào, tướng quân có thể xứng đáng với ân điển của Lưu Cảnh Sinh, nhưng vẫn là trung thành với Lưu thị một môn. Làm sao có thể? Có thể sau này sẽ biết được không? Tôi chỉ hỏi ông tướng cảm thấy thế nào? Nếu vậy, mực ấm. Lưu từ kế vị Kinh Châu đầu hàng Tào trọng nghiệp, xem tôi nói có đúng không? Lưu Hoàng thúc tuy không phải là Lưu Biểu một môn, nhưng lại không muốn cưới Lưu Biểu để cai quản một nơi, càng phải ủng hộ công tử quản lý Kinh Châu cho đến khi chết. Nghiêm cấm ở đây, cái nào đúng hay không, xin vui lòng tự quyết định đi. Lưu Hoàng thúc chúa công có lệnh. Cảnh Sinh hung hộ không có chiếu cố, phòng chơi cờ. Kinh Châu còn đổi tên cờ công tử mấy lần. Cảnh Sinh bệnh nặng đến đây, tại sao không thấy công tử đến? Chúa công lệnh cho công tử cầm cờ xuống sông, không được rời đi. Vì vậy, tối là tối. Đừng cứu. Chậm rãi nói cái gì là Tào Tháo lệnh đại quân đến tấn công. Tào Tháo chắc là biết cảnh sát bị bệnh nặng. Muốn thành người lớn đến nguy hiểm không cần đến Tân Dã chính quân ngăn chặn trước. Có việc Lưu Hoàng thua có thể bị trừng phạt. Khổng Minh Nguyên chấp hẳn là đã biết động thái của Tào quân rồi. Chúa công đã có kịch để báo đáp. Các chiến lược gia có một kế hoạch. Chúa công tầm cũng không thể giữ lâu. Hành động không có vấn đề gì. Trả lại ở đâu là như Khổng Minh. Tử Bình lúc đầu có ý kiến lấy bác sĩ Lâm Giang Lăng không? Điều này phụ thuộc vào tình hình kinh chủ. Không biết Lưu Cảnh Sinh, tôi thấy Cảnh tức giận như lo lắng. Ước tính sinh tử là trong mấy ngày này. Như vậy chúa công có thể tạm thời từ bỏ.
chờ Lưu Biểu và tang. Sau khi đổi tên tiệc, bạn có thể trực tiếp lấy Tương Dương. Tử Bình cảm thấy kế hoạch này thế nào? Kế hoạch tốt, chỉ sợ chúa công không chịu. Chúa công không thể mất. Tương Dương không thể phá hủy dưới Lưu Biểu. Bỏ lỡ cơ hội này. Sau này lại muốn chiếm thành phố này, giá cả rất lớn. Đi bộ trong rừng với tôi. Bây giờ anh ấy đã chết, muốn tôi đi cướp đất chuộc của con trai hắn. Làm sao tôi có thể chịu đựng được? Chỉ có thể trả lại Giêng Năm theo kế hoạch của Tử Bình. Bảo vệ Di Lăng Giang Lăng ngày sau lại làm ngược lại. Người này là ai? Chắc là Giang Hạ cấp 1. Công phu thu phục lòng người thật sự rất tốt. Có lẽ tất cả mọi người ở đây đều không ít mở lời cho anh ta. Quân sư đều tới, đúng lúc cổ gà đợi khi công tử để lại. Chúng ta cùng nhau ý nghĩa, không biết cái cổ gà này gọi là cái gì. Công tử đều biết Lưu Kinh Châu bị bệnh nặng. Tôi muốn đến Tương Dương để gặp Kinh Xu lần cuối. Ai biết là Thái Mậu, Trương Vân đám người ngăn ở ngoài cửa thành không cho vào cướp. Rõ ràng Tương Dương đã bị tên trộm nổi loạn Lưu Tư khống chế rồi. Muốn mời Lưu Sử Quân cùng nhau ra quân đòi tội. Cổ gà chỉ biết Lưu Tư nổi loạn, nhưng không biết hắn đã đem hương cửu quận đều kính dâng cho Tào Tặc đi. Lưu Sử Quân nói là thật. Tống Trung đi đưa thư cho Tào Tháo. Trên đường trở về được anh trai thứ hai của tôi hôn. Như vậy, để quân đội có thể treo tên lửa, bắt anh ta từ ngoài thị trấn. Vậy Tương Dương nằm trong tầm tay bạn. Cảnh Sinh đối xử với tôi không mỏng manh. Ta không muốn kết hôn với Chi Câu Ghi. Cho đến nay, ta chỉ có thể xuống Nam chọn đế rồi mới đi. Tào Tặc mời Ghi Bo về. Nhắc lại, tôi chở Giang Nam xuống Giang Lăng, chờ tên trộm Tào tiếp quản Tương Dương, liền cùng công tử rời đường thế chết đi Tào. Đó là không nên xấu hổ. Chúa công Tân Dã phàm thành đô không thể giữ được nữa. Tiên phong Tào nhân binh không quên, hay là phải lên kế hoạch sớm. Công tước ưu tiên hàng đầu là giải ngũ quân đội và dân thường. Đưa Tư Sùng đi tị nạn ở Phan Chen, sắp xếp nhiên liệu cỏ khô trong thành phố Sinano, phục kích gần đó. Sau đó chúa công trước tiên rút về Phan Chen, sau đó ta sẽ cùng nhau quay về Giang Lăng. Đây là vận động tướng sĩ Phúc Tín, do chủ công do Khổng Minh sắp xếp làm nhà. Khổng Minh cứ làm đi, không cần phải lo lắng. Định Lượng không đáp ứng yêu cầu của chúa công, về Từ Thụ nghe lệnh, mệnh hai người dẫn một vạn thủy quân Nam xuống Giang Lăng, tiếp quản với danh nghĩa của nó. Triệu Vân nghe lệnh, người dẫn 3.000 quân, chia thành 3 cổ phiếu. Bây giờ mái nhà dân cư trong thành phố được sắp xếp bằng chất đốt ẩn mình ở cổng phía nam và phía nam của Tây Thành. Người Tào sau khi vào thành nhất định sẽ nghỉ ngơi ở nhà dân, chờ đến khi trời tối gió lên, may bắn tên lửa vào thành phố, vẫy cờ và hò hét. Quân địch sau khi chạy trốn khỏi cổng phía đông dẫn quân che chắn giết chết. Trương Phi nghe lệnh, anh lãnh 1.000 quân, bắn bên trái Đường Lâm ngoài cổng phía đông. Mi Pha Lưu Phong nghe lệnh, hai người lãnh 1.000 quân, bắn phục kích bên phải Đường Lâm ngoài cổng phía đông. Khi thành phố cháy, quân địch chạy trốn, xả giết một quân Trung Hoa, phục kích vào rừng. Nhớ đừng tham công đuổi theo. Sau khi quân địch đột phá, lần đầu tiên rút quân đến Fan City hội chủ công Nam xuống Di Lăng. Tử Bình có thể bổ sung, về chiến trường Khổng Minh đã sắp xếp rất tốt. Tôi không có gì thêm, chỉ muốn mời gia đình của các tướng lĩnh trong quân đội, tất cả cùng với quan tướng quân đi về phía Nam không. Tử Bình cảm thấy nước và đất liền an toàn hơn đất liền. Mặc dù điều này sẽ khiến Triệu Vân thiếu một lần cơ hội thắng lớn, nhưng rốt cuộc là sức mạnh lớn hơn hại. Hơn nữa, thần dũng của Triệu Vân càng giấu sâu, vai trò của nó trong tương lai sẽ càng lớn. Bất kể lý do gì, ngay cả khi vận chuyển, mẹ con nhất định phải đi thuyền bằng đường thủy. Cảm ơn bạn đã quan tâm. Định mệnh làm không sai, vậy thì tốt. Một thời gian, quân Lưu Bị bước vào thời gian chuẩn bị nóng bỏng. Quan Vũ dẫn quân nước xuống Giang Lăng, mà Lưu Bị mang theo một đoàn quan chức dân sự và rút về phía Phàm Thành. Tàn tích của các tướng lĩnh khác được đặt trong trái tim. Tại sao chúa công than thở, cũng không biết lúc Khổng Minh là các vị tướng có khỏe không? Chúa công thì thư giãn đi, lấy vật liệu của Khổng Minh, hoặc là không cần phải dùng nữa. Trong thiên hạ này không có mấy người có thể nhìn thấu, chưa kể người Tào xuất thân ngũ quan. Chỉ là một tai nạn thôi. Theo ta được biết, người Tào kia không có người như ta. Ai biết được, tài khoản của Tào Tặc bao nhiêu người. Ngay cả Tử Bình cũng chỉ có thể là một võ tướng. Người của tôi gia nhập quân đội, sớm muộn gì cũng phải gọi tên Tào Tặc đó. Ngoài ra còn có Sia Hupi Phu hối hận. Tử Bình yên tâm, sẽ có một ngày như vậy. Mặc dù bây giờ tôi Lưu Bị chưa nói qua, nhưng sau khi có anh và Khổng Minh, ta có lòng tin xông ra một mảnh đất. Sân khấu loạn thế này cũng không thiếu được bạn. Chúa công có sẵn người ít việc ít hơn một chút, nhưng sẽ không còn tinh tế nữa. Chờ đến Phàm Thành còn có bất ngờ nữa. Phàm Thành không phải là đi ngang qua sao? Có thể có bất ngờ gì? Lúc đó chúa công sẽ biết. Cũng không biết thành Na Phàm hiện tại là ai canh giữ. Có thể để tôi trở vào thành nghỉ ngơi không? Chúa ơi, yên tâm, người đã sắp xếp xong rồi. Sự sắp xếp của Tử Bình không được chào đón chủ công của Ngụy Diên. Chúa công phải cố gắng hết sức để nhận Văn Trung nghiệp. Văn Thường tức giận, sao Hà Trung Dạ lại ở đây? Tôm lúc này mới nói ra chuyện ở chỗ Lưu Biểu lúc đó. Thì ra là vậy. Lúc đó Tử Bình nói có việc phải làm, vì tình hình quân sự khẩn cấp. Sau này tôi quên hỏi.
Có thể giúp tôi lưu thế quân? Thuê có thắc mắc, Tân Thủy Quân trả lời thành thật. Công việc nặng nề nhưng hỏi cũng được. Ngày xưa Hiệp Tử Bình nói với ta, khiến bạn không muốn cưới Lưu Biểu để cai trị một nơi. Hơn nữa phải ủng hộ công tử Lưu Tề quản lý Kinh Châu cho đến khi Lưu Kỳ chết. Xin hỏi lời này là thật? Trọng Nghiệp suy nghĩ kỹ, nếu không rõ ràng ý này, Tử Bình lại dám nói dối. Vậy xin làm Lưu Sứ Quân, chúa công. Tôi phải làm việc chăm chỉ, thắng được nhiều hơn. Không biết trong thành có bao nhiêu binh mã, chỉ có 3.000 binh sĩ của ta. Mời đến, để lấy đi Tương Dương một binh một chân, xin chúa thứ lỗi. Nói gì vậy? Trọng Nghiệp có thể đến là đủ rồi, đừng ở đây nữa. Thành phố trước đi, chờ bọn Khổng Minh đến, chúng ta sẽ hành quân về phía nam. Quân sư, sao ông lại ở đây? Nhà máy, anh đã ở đây lâu chưa? Ngược lại, giới nào đó thường đến, lệnh quân sự. Vậy anh có biết chỗ nào để lấy thuốc độc mãn tính không? Hãy nhớ là mãn tính, loại bị nhiễm độc sau khoảng vài tháng. Tại sao độc mãn tính rất khó tìm? Quân sư hiểu lầm rồi, so với chất độc mãn tính dễ tiếp cận hơn. Vậy thì thu cho tôi một ít. Nhớ là chuyện này không được để cho người khác biết. Quân sư, chất độc này muốn làm gì? Sao? Anh muốn biết? Là Văn Trưởng nói nhiều, xin quân sư đền tội. Văn Trưởng đừng căng thẳng, nếu không phải trong người của mình. Toàn quân dừng lại, ha ha ha, đại ca anh Huy đến rồi. Quay lại là được rồi. Kế hoạch của Khổng Minh có suôn sẻ không? Chúa công may mắn không nhục mạng. Khổng Minh vất vả rồi, Chu Giang vất vả rồi. Ít, đưa quân vào thành phố sửa đi. Cuộc tấn công chính không thể chờ đợi. Tào Tặc có thể đuổi theo bất cứ lúc nào. Bây giờ phải nhanh tay đi về phía nam. Nhưng các người chưa có thời gian nghỉ ngơi. Sở Công đừng lo lắng, quân đội chậm chạp đến đây chỉ để chuẩn bị cho một chuyến đi dài. Không mệt? Đúng vậy, đại ca, các tướng sĩ đều rất tinh thần. Vậy thì, thuyền trưởng, hãy đưa quân đội của ông ra ngoài. Chúng tôi đang ở phía nam. Hai người này không? Khổng Minh giới thiệu cho bạn một chút. Người vừa đi là Uê Yên, Ngụy Văn Trưởng, đây là Văn Bằng. Văn Trọng Nghiệp bây giờ đều là người của mình. Chúc mừng chúa công đã nhận 2 vị tướng. Này, cái này không tốt đâu. 2 vị tướng này đều tự mời đến. Sao lại nói vậy? Con người chỉ là cầu nối. Chủ yếu là danh tiếng của chúa công. Mọi người làm gì vậy? Tôi đã đợi nhiều năm để sống dưới sự cai trị của quân đội. Tự biết làm quân lai dân như con trai. Mà tên trộm Tào kia có tiếng xấu bên ngoài, từng đi qua 3 thành phố Từ Châu. Nếu quân đội đi, tôi phải làm gì khi đối mặt với tên trộm Tào? Cái này tôi chờ hẹn hò gióng 2. Đã quyết định. Quân đội đi đâu, tôi sẽ đi đâu. Sức mạnh dự phòng ít ỏi, tên trộm ở phía sau, sợ không bảo vệ được toàn dân. Tôi chờ tâm ý đã quyết định. Sống chết có mệnh, chỉ nguyện thế chết đi theo quân sứ. Cầu mong quân đội chấp nhận những người như tôi. Tử Bình, bạn nghĩ sao? Tôi nghĩ gì có quan trọng không? Đây là vấn đề sinh tử của toàn quân. Chúa công vô dụng sẽ không đồng ý. Tử Bình là kẻ chủ mưu, làm hết sức mình. Sao có thể một câu chúa công sẽ không đồng ý 2 chuyện? Khổng Minh có thể thử xem. Yên tâm đi, dù thế nào tôi cũng sẽ bảo vệ quân đội. Cuộc tấn công chính vào dân thường sẽ làm chậm tốc độ hành quân rất nhiều. Nếu như tên trộm đuổi theo, hậu quả không thể tưởng tượng được. Sử quân Khổng Minh này thành đại sự phải lấy con người làm trung tâm. Bây giờ lòng người giống tôi, làm sao tôi có thể bỏ rơi họ? Chúa công vô nghĩa đã quyết. Khổng Minh không cần nói nhiều. Ít, anh sẽ tổ chức cho dân chúng đi về phía nam cùng với quân đội. Xít, anh đi với tôi. Quân sư, có chuyện gì vậy? Ta còn phải đi chỉ huy đám dân đó. Dực Đức sau khi vượt sông, ngài đã chia 100.000 dân này ra làm ngũ cốc. Phía trước và phía sau, khoảng cách xương mày từ từ kéo ra 1 dặm, sắp xếp 10 binh sĩ trong dân chúng. Cố định dọc đường. Tại sao vậy? Quân sư, một điểm như vậy không phải là đột phá sao? Làm như tôi nói đi. Bao Tào Tặc đích thân dẫn 5.000 quân kỳ, tập trung đuổi theo ra khỏi Tương Dương. Vâng, tấn công chính. Tôi đến Giang Hạ tìm công tử Cờ cầu cứu đi. Hảo Khổng Minh đối với công tử có chỉ điểm không? Tự mình đi một chuyến nhất định sẽ đồng ý. Nguyên chủ thì có Lão quân sư rồi. Phong Nhi, người dẫn theo sư đoàn 500 quân đi một chuyến, nhất định phải bảo vệ quân sư. Giờ chúng ta đang ở đâu? Phía trước chúa công sắp đến huyện Đăng Dương rồi. Bây giờ chúng ta đang ở Cảnh Sơn không? Sang Sang Bâu ở đâu? Phía trước không xa, có một cây cầu. Sau khi qua cầu độc là có thể đến tỉnh Đương Dương. Cây cầu dễ dàng, dân chúng còn đi động mắng. Tốc độ càng ngày càng chậm. Chúng ta hành quân cả ngày lẫn đêm. Rất nhiều người già, phụ nữ và trẻ em không chịu nổi. Để dân chúng kiên trì. Đến cũng đừng dừng lại. Đi thôi. Tên trộm đuổi kịp rồi. Nhưng dân chúng thì sao? Chúa ơi, nhanh lên đi. Đừng nói dân, chúng ta đều có thể gấp ở đây. Ưu tiên hàng đầu là chạy trốn đến Di Lăng. Có thể chạy một cái là một. Tôi sắp xếp với tướng Trương. Tử Long dẫn chủ công đi trước. Dễ dàng có ý tưởng. Giải thích.
Tôi muốn dùng hàng chục tập để đặt một bên trong rừng phía sau cây cầu. Được, nhưng tôi phải nhắc anh, nếu ngươi có thể dọa được tên trộm, đừng tháo dỡ cây cầu này trước khi đi. Sao lỡ như tên trộm tàu bị hủy thì sao? Nếu bạn tháo dỡ cầu phao, chẳng phải là nói với hắn là người sợ hắn tiếp tục đuổi theo sao? Thì ra là vậy. Cố vấn quân sự, quân đội đã được cứu. Ta cũng vội đến Di Lăng trước, phần còn lại sẽ để lại cho ít. Dân chúng có thể chạy bao nhiêu thì chạy bấy nhiêu đi. Đó là mục đích của anh sao? Tử Bình, Khổng Minh chỉ muốn từ bỏ dân chúng và ông lợi dụng dân chúng. Người của Tào Tháo đuổi kịp nhanh như vậy, chắc là ngay cả lương thực cũng không còn đó nữa. 2 ngày gần đây gặp phải cái này không có vũ khí, 100.000 người với lương thực. Kết quả có thể tưởng tượng. Phía sau Tự Bình thế nào? Tướng quân Trương, khi sử dụng y bin trên cầu Trăng Ban, ta dặn hắn sau khi lui Tào Tháo không được cắt cầu. Lương thực của Tào Tháo không đủ, dưới sự cân bằng hẳn là không dám đuổi theo. Vậy thì tốt, vậy thì tốt. Chỉ thương hại 100.000 người thôi, tất cả đều chết vì tôi, Lưu Bị. Đây không phải lỗi của chúa công, chúa công đừng tự trách mình. Cậu không sao chứ? Đại ca tốt. Tên Tào tặc kia bị ta phá mật dưới sông đầu cầu. Rút lui. Em trai thứ 3 của ta thật sự là bạn vạn phù bất địch. Đại ca, sao anh lại ở đây? Đại ca Giang Lăng thái thủ dưới đây chức vụ ban đầu. Hãy để tôi đưa 5.000 lính thủy đến đó. Đại ca không ngờ anh trai thứ 2 vào vị trí ban đầu. Chiếm Giang Lăng trước. Cuộc tấn công chính là thời điểm thích hợp. Nhưng thống nhất Bắc lên binh là Di Lăng. Trước Kinh Châu, lương chủ yếu tích trữ Giang Lăng, mà quân đội phần lớn tích trữ Tương Dương. Ta đoán rằng Di Lăng không có nhiều binh mã đại quân. Dịch thành Di Lăng Thái Tỉnh chắc chắn sẽ nhìn gió mà xuống, không thể tránh được người Tô mong đợi. Thái thú Di Lăng Ban Sân tự phụ ra khỏi thành đầu hàng Lưu Bị. Binh không huyết đao liền chiếm được Di Lăng. Khi Lưu Bị chiếm được Di Lăng Giang Lăng, người hầu biết trận xích bích trong lịch sử sẽ không còn xảy ra nữa. Mục tiêu tấn công đầu tiên của Tào Tháo là Lưu Bị mà hắn sợ hãi. Nhưng phương thức tấn công không chỉ giới hạn ở chiến tranh nước. Chủ công Tào Tháo tuyệt đối sẽ không bỏ cuộc, sẽ sớm tấn công chúng ta. Người lính đó đã thấy Tào Tháo sẽ tấn công ở đâu tiếp theo. Chắc là Găng Niung. Giang Lăng là đất nông nghiệp Kinh Châu. Phía Tây có thể vào phía Đông, Nam cũng có thể đe dọa 4 quận Kiêng Nâm và Giang Hạ. Kiểm soát hắn, nó tương đương với việc nắm chặt cổ họng của lực lượng miền Nam. Huống chi Giang Lăng tích trữ rất nhiều tiền lương. Chiến dịch đường dài của Tào Tháo thiếu nhất là lương thực. Vậy thì chúng ta phải nhanh chóng đến Găng Niung. Chúa ơi, đừng căng thẳng. Chuyện này tin rằng Diên Trực hẳn là có sắp xếp. Chỉ dựa vào binh lực của chúng ta để đối mặt với Tào Tháo, chỉ có thể chết. Chờ Tào Tháo lương tấn rút quân, quá thụ động. Bình có biện pháp đối phó. Có quân sự thì đừng có hồi hộp. Nói đi, tôi có kế hoạch đuổi Hồ Nốt Sói, liên minh với Tôn Quyền. Hãy để Tôn Quyền đi về phía Bắc. Nhưng chúng tôi và Tôn Tăng Tốc không liên lạc. Tào Tháo tạm thời không có ý định tấn công nhà Tôn. Tôn Quyền có thể đồng ý không? Tào Tháo là đại Tôn Quyền, phải sợ hãi, chắc là sẽ sớm phái người kiểm tra hư thực. Chúng ta không thể tự mình chống lại Tào Tháo, nhà cháu cũng không được, chỉ cần tìm một cơ hội thích hợp, có thể thuyết phục Tôn Quyền xuất binh. Vậy ai đi sứ? Tôn Quyền có chuyện gì vậy? Xin chúa công đồng ý, tôi đi cùng với 2 sư đoàn của Khổng Minh. Nếu tên trộm nhân cơ hội vào cung, không phải rất nguy hiểm sao? Chúa ơi, yên tâm, người ta cũng có cân nhắc. Trong trường hợp đó, Tự Bình đều tin đi. Tạ chúa công vẫn sẽ không phụ lòng tin của chúa công. Đây có phải là cảm giác ban đầu của Khổng Minh không? Không tệ. Khen ngợi ngươi đăng kỳ đến Trường Sa quận nương tựa Hàn Huyền. Nói Lưu Biểu đã chết, ngươi không muốn đầu hàng, Tào Tháo mới trốn đến Trường Sa, hắn sẽ không nghi ngờ. Quân sư này đại địch làm sao có thể rời đi? Thủ thành không thiếu một mình ngươi, nhưng sau này tấn công Trường Sa lại không thiếu nội cứng của ngươi. Ngươi muốn không tuân lệnh sao? Không dám nói tuân lệnh. Đến tay giới của Hàn Huyền chú ý một người tên là Hoàng Trung, người của Hoàng Hán Sinh. Người này có biệt danh, bạn và kết bạn với nó. Nếu có chuyện gì xảy ra khi tấn công Trường Sa trong tương lai, đừng bảo vệ tính mạng hắn. Người hâm mộ nóng bỏng nghe lệnh. Mệnh Văn Tuyển làm chủ, sẽ phụ trách công việc quân sự, tổ chức dân bảo vệ Di Lăng. Nặng thế nào cũng không dám nhận mạng. Sao không dám? Chỉ sợ ý nghĩa của quân sư trong quân đội là ý của tôi. Tôi tin vào khả năng làm việc chăm chỉ, người tin vào sự nghiệp nặng nề hơn. Chúa công Mạc Tướng nhất định dám tức giận đồ đệ Vạn Tử không từ. Đứng dậy nghe sắp xếp quân sự. Di Lăng lưu bản binh 4.000, thu thập binh lính càng sớm càng hình thành sức mạnh chiến đấu. Nếu như quân Tào đến tấn công Di Lăng, làm nặng thì chết không giữ được. Nếu quân Tào tấn công Giang Lăng, trọng nghiệp có thể xuất quân tấn công bên quấy rối lưu dân phương thủ thành. Chủ yếu là kẻ thù, không được có địch. Cách làm cụ thể có thể tự quyết định. Không có Triệu Vân nghe lệnh. Bạn cùng tôi đến Giang Hạ gặp Khổng Minh. Nếu chúa công bên này bảo vệ tốt 2 vị quân sư, váy này của tôi còn có sách nữa. Chúa tể, ngài đối xử với những người còn lại với 5.000 và 4.000 binh mã trở về Găng Niu, cũng có thể chết thủ Chu Long đầu hàng quân. Đồng thời, một số tướng lĩnh đang tuyển dụng một số người để huấn luyện. Trong trường hợp cần thiết, chờ tin tức của tôi và Khổng Minh. Sư đoàn lao động, đi thôi. Lãnh chúa còn một nhiệm vụ nữa. Quân sư, nói đi, chúa đã bao giờ nghe? Mã Thị Ngũ thường có nghe nói. Tăng rồi, nhà Mã ở trong thành Giang Lăng, xin chúa công đích thân đến thăm phòng đăng ký. Đặc biệt là Mã Lương, Mã Thị Ngũ thường lông mày trắng tốt nhất nói chính là người này. Em trai Mã Tố Dị là tài năng.
Lãnh chúa có vấn đề, Tử Bình đối với thiên hạ có thể thần vô tướng sao lại hiểu rõ như vậy? Này, quá khứ trôi giạt không chắc sẽ qua rất nhiều người. Ha ha, tôi phải Tử Bình, như thế. Nông thôn ít xiên, tất cả trong không có gì thì nói thẳng đi. Tử Long xem người cũng không biết đi đường vòng. Quân sư Văn Trọng Dĩnh là bộ của Lưu Biểu, vừa lên là trách nhiệm nặng nề phải không? Tử Long dùng người không nghi ngờ, lý do nghi ngờ không cần thiết. Bạn không hiểu phải không? Tử Long hiểu, chỉ là Vân Trường Dực Đức đều ở quân sư, tại sao mạo hiểm sử dụng nặng cứng? Cô nói đúng, nhưng anh nhìn quá gần. Tử Long, ngươi chỉ muốn thủ thành nhưng không nghĩ đến bước tiếp theo của chúng ta. Tôi sắp xếp trước Văn Xương đi Kiên Trường Sa, chuẩn bị cho bước tiếp theo. Bước tiếp theo của chúng ta là đánh chiếm 4 quận Giêng Nâm, nhận được nguồn cung cấp từ 4 quận Giêng Nâm mới có sức mạnh sánh ngang với Tào Tháo Tôn Quyền. Nếu không, cho dù Tào Tháo rút lui, chúng ta cũng sẽ sớm bị Tôn Quyền ăn thịt. Nhưng có thể cho chúng ta máy bay chiến đấu tấn công 4 quận Giêng Nâm. Di Lăng chắc chắn là không kịp xuất quân. Đến lúc đó Vân Trường Dực Đức bao gồm cả bạn, tất cả đều là sự tồn tại không thể. Các ngươi đều không thể ở lại Di Lăng. Vân Ngự khiến thiếu hiểu biết gặp gỡ quân sư làm ăn, xin quân sư tha thứ. Tử Long cũng là công lao chính. Tội gì?